Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ cho bài LeetCode số 39, Combination Sum. Trong bài này, mình có một mảng candidate giống với lại mảng num sẽ chứa những số không trùng lặp nhau và một biến target. Việc của mình là phải đi tìm những tổ hợp từ mảng candidate này sao cho tổng của những số trong tổ hợp đó bằng target. Trong ví dụ 1 thì mảng candidate của mình có 4 số 2, 3, 6, 7 thì mình có một tổ hợp là chỉ một số 7 thôi, tổng của tổ hợp này vẫn bằng 7. Hoặc ở đây mình có số 2 và số 3 thì tuy nhiên 2 cộng 3 chỉ mới bằng 5. Mình có thể được chọn một số nhiều lần thì mình chọn 2 số 2 và một số 3, tổng của nó sẽ bằng 7. Và ở trong một tổ hợp thì những thứ tự nó không quan trọng. Ví dụ như 2, 2, 3 và 2, 3, 2 thì hai tổ hợp này giống nhau tại vì những chữ số và những số lượng của chúng giống nhau, thì hai cái này mặc dù nó khác về thứ tự nhưng nó chỉ được tính là một tổ hợp. Ở ví dụ số 2 mình có 3 tổ hợp, mình có thể thấy là một số được dùng nhiều lần, dùng bao nhiêu cũng được và tổng của những tập hợp này đều bằng target thì cụ thể ở đây là bằng 8. Ok, vậy thì mình sẽ giải bài leet code này bằng backtracking. Bây giờ mình sẽ vô cách giải thôi. Mình có mảng candidate với các số là 1, 2, 3 và target sẽ bằng 3. Mình sẽ gọi tổ hợp hiện tại của mình hoặc là combination hiện tại của mình là mảng rỗng. Mình bắt đầu với lại mảng rỗng. Với số đầu tiên là số 1 thì tại đây mình sẽ có hai lựa chọn, hoặc là mình bao gồm số 1 vô tổ hợp của mình hoặc là mình không bao gồm tổ hợp. Mình sẽ tiếp tục đi theo hướng bên trái trước vì mình có thể được dùng số 1 nhiều lần nên là mình sẽ có hai lựa chọn, hoặc là mình thêm một số 1 nữa thì ở bên trái sẽ có một mảng là hai số 1, hoặc là mình giữ nguyên, mình không thêm số 1 nào cả. Mình tiếp tục đi sâu xuống phía bên này. Tổ hợp ở đây thì tổng mới bằng 2 thôi, hoặc là mình thêm một số 1 nữa tại vì mình có thể có nhiều số 1 mà, hoặc là mình giữ tổ hợp y nguyên. Ở đây tổng của mình đã bằng 3 thì mình có thể dừng được rồi. Mình sẽ set qua nốt ở phía bên phải. Thì tại nốt này đây mình sẽ bắt đầu set tới số 2. Vậy thì mình sẽ có thể bao gồm số 2 hoặc là mình giữ nguyên, mình không bao gồm số 2. Nếu như mình bao gồm số 2 thì tổng của nó đã vượt qua target thì ở đây mình sẽ không đi sâu thêm nữa. Mình set ở tổ hợp 11 này mình vẫn có thể bao gồm số 3 thì mình có thể có là 113 hoặc là mình giữ nguyên là 11. Thì tổ hợp này là base case, mình sẽ dừng. Tổ hợp 113 này cũng là base case, mình sẽ dừng. Ở tổ hợp này mình cũng đã hết số để mình có thể bao gồm thêm nên là mình cũng không thể nào đi sâu xuống thêm được nữa. Với tổ hợp 3 số 1 này thì nó tổng của nó bằng target nên là mình sẽ lấy. Thì mình cũng tương tự cho cái nốt bên này cũng vậy. Mình có thể có hai lựa chọn, hoặc là mình thêm số 2 hoặc là mình giữ nguyên. Ở đây mình có một cái quan sát là phía cái con bên trái sẽ bao gồm số 1 và phía cái con bên phải mình sẽ không bao gồm số 1. Thì ở đây mình sẽ có hai lựa chọn, hoặc là mình bao gồm số 2 hoặc là mình giữ nguyên. Số 2 này mình cũng tiếp tục, hoặc là mình bao gồm thêm số 2 hoặc là mình giữ nguyên. Thì nếu như mình bao gồm thêm số 2 thì nó cũng vượt qua cái target, nó cũng là base case của mình. Thì đây nó cũng sẽ tiếp tục đi sâu xuống. Tóm gọn lại với cách này thì nốt đầu tiên ai của mình sẽ có vị trí ở nốt số 1. Vậy thì mình có hai lựa chọn, hoặc là mình chọn bao gồm số 1 hoặc là mình chọn không bao gồm số 1. Ok, vậy thì bây giờ mình sẽ đi code cách đầu tiên trước nhé. Mình sẽ có biến result và combination. Result sẽ là mảng để mình chứa tất cả các tổ hợp và combination chính là tổ hợp hiện tại của mình. Mình sẽ đi định nghĩa hàm backtrack ở trong cái hàm combination sum thì nó sẽ có hai tham số. Tham số đầu tiên chính là con trò i và current. Ở đây current chính là tổng hiện tại của mình. Mình sẽ theo dõi cái tổng này tới khi nào mà nó bằng target thì mình sẽ thêm tổ hợp vô biến result, hoặc nếu như mà current vượt quá target thì mình sẽ dừng, mình không đi tiếp nữa. Mình sẽ gọi backtrack ở vị trí đầu tiên và tổng đầu tiên của mình sẽ bằng 0. Mình sẽ return result. Bây giờ mình sẽ đi định nghĩa hàm backtrack. Backtrack là hàm truy hồi nên là mình sẽ cần phải có base case. Base case đầu tiên của mình, nếu như cái tổng hiện tại của mình đã bằng target thì mình sẽ không muốn thêm một số nào nữa mà mình sẽ thêm cái combination vô cái biến result. Thì mình sẽ tạo copy và mình return. Một cái base case khác, nếu như mà y đã vượt ra ngoài mảng candidate hoặc là cái tổng hiện tại của mình nó lớn hơn target thì mình sẽ return, mình không đi tiếp nữa. Ngược lại thì ở đây mình sẽ có hai sự lựa chọn, hoặc là mình bao gồm số tại vị trí i, include, hoặc là mình skip, mình không bao gồm số tại vị trí i mà mình đi tới vị trí kế tiếp. Nếu như mình bao gồm số tại vị trí i thì mình sẽ thêm số đó vô combination và mình tiếp tục gọi backtrack. Ở đây mình gọi backtrack tại i, tại vì sao? Tại vì một số mình có thể được sử dụng nhiều lần nên là ở lần kế tiếp thì mình sẽ có sự lựa chọn là thêm cái số candidate tại i này, thêm cái số giống như cái số hiện tại này. Và đồng thời tổng của mình sẽ tăng lên là candidate tại i. Ngược lại, nếu như mình skip thì mình phải lấy cái phần tử mà mình vừa thêm vô ra và mình gọi backtrack tại vị trí i cộng 1
và tổng của mình vẫn y nguyên tại vì mình không bao gồm phần tử tại i. Cuối cùng thì mình chỉ việc return. Với cách thứ hai, trong bảng candidate của mình sẽ có 4 số là 2, 3, 6, 7. Target của mình sẽ bằng 7. Mình cũng sẽ bắt đầu từ mảng rỗng. Thì đây chính là combination hoặc là tổ hợp đầu tiên của mình. Với mỗi node, mình sẽ gọi backtrack cho tất cả các số ở trong candidate. Có nghĩa là trong candidate của mình có 4 số. Mình sẽ đi theo 4 hướng. Hoặc là mình bao gồm số 2, hoặc là mình bao gồm số 3, hoặc là mình bao gồm số 6, và cuối cùng là mình bao gồm số 7. Thì mình set ở node số 2, mình cũng sẽ backtrack theo 4 hướng là mình sẽ bao gồm tất cả các số trong candidate. Có nghĩa là mình sẽ bao gồm thêm một số 2 nữa, hoặc là 2 và 3, hoặc là tổ hợp 2, 6, hoặc là tổ hợp 2, 7. Thì những node này cũng tương tự, mình sẽ không vẽ thêm. Tại tổ hợp 2, 2, mình cũng sẽ đi theo 4 hướng và mình đi rộng ra. Thì lúc này mình sẽ có 3 số 2, hoặc là 2, 2, 3. Thì nó cũng tương tự, mình sẽ có tổ hợp 226 và 227. Thì mình để ý thấy ở đây mình đã tìm được tổ hợp mà tổng của nó bằng target, có nghĩa là 2 cộng 2 cộng 3 bằng 7. Tuy nhiên ở node 23 này, nếu như mình đi sâu xuống thì mình sẽ có một node là 2, 3, 2. Tương tự như những node khác, ví dụ như là 233, 236, 237. Ở đây mình đã có hai tổ hợp. Tuy là hai tổ hợp này thứ tự của nó khác nhau, nhưng chúng được tính là một tổ hợp. Nên với cách này, mặc dù mình có thể tìm được những tổ hợp mà tổng của nó bằng target, nhưng mình cũng sẽ tìm được rất là nhiều tổ hợp bị trùng lặp nhau. Thì để giải quyết vấn đề này, mình sẽ thay đổi một chút. Ở mỗi node, thay vì mình gọi backtrack cho tất cả các số trong candidate, thì mình sẽ gọi backtrack từ cái số A trở đi thôi. Mình lấy ví dụ, tại node này, mình vừa bao gồm số 3. Vậy thì I của mình đang ở số 3. Mình sẽ chỉ gọi backtrack cho tất cả các số từ số 3 trở đi thôi. Có nghĩa là node tiếp theo mình sẽ có 2, 3, 3, 2, 3, 6 và 2, 3, 7. Mình lấy ví dụ node khác. Ví dụ tại đây mình vừa bao gồm số 6. Có nghĩa là vị trí I đang ở số 6. Thì mình sẽ bao gồm thêm một số 6 nữa. Hoặc là mình bao gồm số 7. Thì tổ hợp của mình thu được sẽ là 6, 7. Thì đây là cách để mình giải quyết cái việc mà những tổ hợp nó bị trùng lặp nhau. Nếu như các bạn thắc mắc phần code trông như thế nào, thì bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Mình sẽ sửa lại hàm backtrack một chút. Thì ở đây mình sẽ có một vòng lặp for j in range. Mình sẽ đi từ I cho đến cuối mảng candidate. Mình sẽ gọi backtrack từ vị trí I. Thì trước đó mình phải thêm cái số hiện tại vô combination. Và mình gọi backtrack tại j. Tại vì như hồi nãy mình đã nói, mình muốn gọi backtrack cho những số từ vị trí y trở đi. Và ở đây mình phải cộng candidate tại j vô cái tổng của mình. Và sau khi mình gọi backtrack thì mình sẽ pop từ combination ra. Tuy nhiên thì trước đó mình sẽ có một điều kiện. Nếu như tổng hiện tại của mình cộng với candidate tại j nó bé hơn hoặc bằng target thì mình mới gọi backtrack. Nếu như nó lớn hơn target thì mình sẽ bỏ qua. Nên là ở đây điều kiện này y của mình sẽ không bao giờ vượt ra khỏi mảng. Tại vì ở đây j của mình sẽ đi từ y cho tới phần tử cuối cùng, nó sẽ không bao giờ ra khỏi mảng hết. Và current của mình cũng không bao giờ vượt qua target, bởi vì mình đã có điều kiện này rồi. Nên là mình có thể bỏ cái base case này. Base case của mình sẽ là current và bằng target. Thì lúc này mình sẽ thêm cái tổ hợp hiện tại vô biến result. Ok, bây giờ mình sẽ chạy thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.